Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn rất là nổi tiếng của người Hàn Quốc, đó chính là món bibimbap. Bibimbap là món cơm trộn, mình có thể kết hợp với thịt bò nè ha, mình có thể làm chay, quan trọng là rất là nhiều rau cải, Diễm thấy bổ dưỡng lắm luôn. Món này thì Victu nhà Diễm thích và Diễm rất là vui tại vì bé có thể ăn được rau cải đó. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bibimbap này với Diễm nha. Đầu tiên thì mình đi nấu cơm trước và Diễm dùng cái cốc này nó kèm theo trong nồi cơm điện. Cơm thì mình nên dùng gạo hạt tròn nha, Diễm mua gạo sushi Diễm xài luôn. Còn không có thì mình dùng gạo hạt dày bình thường, nhưng mà gạo hạt tròn thì nó ra đúng kiểu bibimbap của Hàn Quốc hơn. Nhà Diễm có 3 người thì Diễm nấu 2 lon thì ăn nó sẽ dư ra tí xíu. Sau khi đông gạo xong thì mình vo lại 1 cho tới 2 lần nước cho nó sạch. Vo sạch xong rồi thì mình sẽ đo nước bằng với cái mực nước mà trong cái nồi nó có, cho 2 cái cúp gạo. Còn mấy thì mình cứ đong 2 cái cốc nước cho 2 cốc gạo là được. Cho vào nồi thì Diễm dùng cái chức năng nấu cơm bình thường thôi. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Cơm trộn này thì Diễm rất là thích ăn với lại thịt bò xào. Vì vậy ở đây Diễm có cái thịt bò phi lê này là cái thân chuột nha, rất là mềm. Diễm thấy mình nên dùng thân chuột, còn không có thì mình cứ mua thịt bò phi lê bình thường. Thịt bò thì nếu mà có gân và những cái màng nhầy này thì mình bỏ đi. Sau đó mình sẽ cắt ngược cái thớ thịt để cho thịt bò nó được mềm, và độ dày khoảng từ 0,5 cho tới 0,8 cm là được. Công thức hôm nay thì mình cần 300g nha. Mình sẽ mình ướp luôn. Đầu tiên thì Diễm có 2 muỗng canh nước tương. Cái này là nước tương lạc, Diễm dùng hiệu Lee Kum Ki. Tiếp theo thì mình có 1 muỗng canh mirin. Mirin là một loại rượu ngọt của Nhật nha. Diễm dùng hiệu này hoặc là hiệu khác cũng được, nhưng mà có mirin nó làm cho cái thịt nó mềm, nó thơm, đồng thời có cái vị ngọt tự nhiên rất là ngon. Mình có thêm ở đây là 1 muỗng canh dầu mè. Và Diễm có thêm 2 muỗng cà phê đường. Diễm dùng đường nâu, còn nếu mà mình không có đường nâu thì mình dùng đường cát. Mình trộn cho thịt nó thấm đều gia vị. Để mình bọc kín lại và mình để cho thịt nghỉ 30 phút. Còn nếu mà mình muốn ướp thịt lâu hơn thì mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh. Trong thời gian này thì mình đi làm cái nước sốt để mình chan lên cơm mình ăn. Đầu tiên thì Diễm có táo nha. Nếu mà mình không có cân thì mình sẽ xài 1/4 trái táo. Táo này thì mình sẽ gọt vỏ. Sau khi gọt vỏ xong thì mình cắt nhỏ. 1/4 trái táo nếu không có cân, còn nếu mình cân cho chính xác thì mình cần 30g. Tiếp theo thì Diệp có củ hành tây. Thì nếu mà không có cân thì mình dùng 1/2 củ hành tây. Còn nếu mà có cân cân cho chính xác thì là 70g. Mình cũng cắt hành tây nhỏ như vậy. Mình cho chung vào với táo. Và Diễm có một cái tép tỏi nha. Tép tỏi này thì Diễm cân nó khoảng 2g. Rồi mình cho vào đây 1/2 muỗng canh nước tương. Cách cân gram thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Tiếp theo mình có 2 muỗng canh tương ớt Hàn Quốc. Cái này thì mình mua ở trong tiệm Việt, nhưng mà bây giờ Diễm thấy trong mini siêu thị của Na Uy cũng có bán luôn. Rồi mình cho vào 1 muỗng canh nước cốt chanh. Chanh tươi mình vắt lấy nước. 1 muỗng canh mirin. 1 muỗng cà phê đường, Diễm cũng dùng đường nâu. Và cuối cùng là 1 muỗng canh dầu mè. Rồi mình dùng máy xay mình xay cho tất cả những cái nguyên liệu này nó nhuyễn với nhau là được. Cái công thức này thì Diễm thấy rất là ngon luôn. Mình ăn với cơm trộn cũng được nha. Hoặc là mình nướng thịt mình chấm Diễm thấy cũng ngon luôn. Đó, xay xong thì mình cho ra hũ, mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh 5 tới 7 ngày. Mấy thì mình ăn liền. Cái này là vừa đủ cho 3 phần cơm trộn. Rau cải ăn kèm với món bibimbap này thì Diễm có những cái loại này. Tùy mình thích ha. Hôm nay Diễm đi chợ thì Diễm mua được cái nấm bào ngư. Diễm thích nấm bào ngư tại mình xào nó dai, nó ngon. Và mình có cà rốt nè. Và mình có cái này là bí ngòi nữa. Và Diễm thấy lúc nào người Hàn Quốc ăn cũng có giá ha. Thì công thức hôm nay mình cần 120g giá. Tiếp theo thì mình có rau chân vịt thì mình cũng cần 120g luôn. Nếu mà mình xài nấm bào ngư như Diễm thì mình sẽ xé nhỏ ra như vậy. Còn nếu mình xài nấm mỡ rồi thì mình sẽ cắt ra thành từng lát.
Cà rốt đó mình gọt vỏ, mình rửa sạch, sau đó mình cắt sợi nha. Thì cà rốt đó mình cần là 90g hoặc là 100g cũng được, là một củ cà rốt như vậy. Bí ngòi á, thì mình cần 120g, và nếu mà xài á, thì khoảng 1/3 cái trái bí ngòi này. Mình cắt khoanh, sau đó mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Mình bắt một cái nồi nước lên bếp nè. Khi nước sôi á, thì mình sẽ cho rau chân vịt vào, mình trụng sơ. Cho hết rau chân vịt 120g, mình ấn xuống, mình thấy cái rau chân vịt nó xèo xuống nha, đừng có luộc lâu. Nó xèo xuống như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp và mình xả ngay nước lạnh, hoặc là mình vớt ra mình ngâm vào trong nước lạnh để mình giữ cái màu xanh đó. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1/6 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê dầu mè. Và nếu mà mình thích ăn tỏi tươi, mình có thể cho tí xíu tỏi tươi bằm nhuyễn vào trong đây. Rồi mình cho 1 muỗng cà phê mè rang, mình trộn lên cho đều. Mình làm như vậy thì cái rau chân vịt này mình ăn nó có cái vị rất là thơm, dễ ăn, em bé ăn cũng được luôn. Rồi tiếp tục mình có cái nồi nước sôi nè, mình sẽ cho giá và mình trụng sơ. Điểm cho hết 120g giá vào. Mình đảo nhẹ ha, khoảng chừng 15 cho tới 20 giây thì mình nhắc khỏi bếp. Giá thì mình chỉ cần đổ ra cho ráo nước thôi, mình không cần phải xả hoặc là ngâm qua nước lạnh. Cũng như rau chân vịt đó thì cái phần giá này mình cho vào 1/6 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê dầu mè. Và nếu mình thích ăn tỏi như Diễm nói, mình cho tí xíu tỏi băm nhuyễn vào. Và cuối cùng là 1 muỗng cà phê mè rang. Mình cũng trộn lên cho đều. Còn lại cà rốt, bí ngòi và nấm thì mình sẽ mang mình xào trên bếp. Lấy một cái chảo nè, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình cho 1 tép tỏi mình băm nhuyễn nha. Mình để lửa lớn, mình đảo sơ cho tỏi nó vừa thơm. Thì mình sẽ lấy hết cái lượng nấm mình đã xé nhỏ đó mình cho vào. Diễm nêm vào đây 1/4 muỗng cà phê muối. Mình vẫn giữ lửa lớn và mình đảo cho nấm nó chín nha. Thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 1 phút à. Rất là thơm luôn. Đó, như vậy là được, mình nhắc khỏi bếp. Tiếp tục dùng cái chảo này, Diễm cho vào đây 1/2 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cho bí ngòi vào mình xào, mình vẫn giữ cái lửa lớn. Đảo sơ, tránh cho bí ngòi nó bị cháy. Rồi mình cũng nêm vào đây 1/4 muỗng cà phê muối. Tiếp tục giữ lửa lớn, mình đảo thêm khoảng chừng 15 cho tới 20 giây là cái bí ngòi này nó chín. Đó, như vậy là được. Đổ bí ngòi ra, tiếp tục dùng cái chảo này, mình cho vào 1/2 muỗng canh dầu ăn để mình xào cà rốt. Giữ cái lửa lớn, mình cho cà rốt vào. Mình cũng đảo sơ, tránh cho cà rốt nó bị cháy. Rồi mình nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Mình chỉ nêm cho nó có vị thôi chứ mình không có nêm cho nó mặn. Rồi mình xào khoảng chừng 1 cho tới 2 phút cho cà rốt này nó chín nha. Cà rốt thực ra khi ăn mình nên ăn chín chứ ăn sống thì sẽ khó tiêu. Đó, Diễm thấy như vậy là được, mình nhắc khỏi bếp. Tiếp tục dùng cái chảo này, bây giờ mình xào thịt bò thì mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Và mình để cái lửa lớn. Mình cho hết cái thịt bò này vào mình xào. Và tùy mình thích nha, nếu mà mình thích ăn cái thịt bò nó thiệt là mềm á, thì mình sẽ xào cho nó chín 90% thôi, tức là vừa chín tái như vậy là mình nhắc khỏi bếp được nè. Đó, thì thịt bò rất là mềm. Mình đổ thịt bò ra lúc này. Còn nếu mà mình thích ăn cái vị thịt bò nó thiệt đậm đà thì mình để cho nó ra nước rồi mình bật cái lửa lớn nhất. Mình đảo thiệt là nhanh cho cái nước nó rút lại vào trong thịt. Thịt bò rất là thơm, vị đậm đà nhưng mà nó sẽ hơi bị khô chút. Diễm thấy cái này là tùy mình thích thôi. Rồi bây giờ mình đi chiên trứng nha. Diễm cho tí xíu dầu ăn vào nè. Bật cái lửa lớn và mình cho trứng gà vào. Nghiêng chút cho cái lòng đỏ nó nằm ngay giữa nha. Mình chiên làm sao cho lòng trắng nó chín nhưng mà lòng đỏ nó như vậy, không có chiên chín lòng đỏ ha. Đó, như vậy là được. Lúc này thì cơm cũng nấu xong rồi.
Mình xới cơm là mình có thể múc gato. Công thức hôm nay thì tùy cái sức ăn của mỗi nhà ha. Nhà Diễm thì ăn 3 phần dư ra miếng cơm thôi. Đó, cái này là 1 phần nè. Thường trứng cho vô sau cùng, nhưng mà Diễm thấy Diễm cho trứng vào trước. Cái lòng trắng mà dư ra mình để bên dưới, rồi mình để cái lòng đỏ lên trên như vậy. Rồi mình cho cà rốt vào nè. Tiếp theo mình sẽ cho giá. Rồi mình cho cái rau chân vịt. Rồi mình cho nấm nè, bí ngòi, thịt bò. Và nếu mà mình có kim chi thì mình cho kim chi ha, kim chi thường hay là kim chi củ cải đều được. Kim chi thì Diễm đã có chia sẻ công thức rồi. Cuối cùng thì mình sẽ rắc mè rang lên trên, vài miếng mè rang lên trứng như vậy cho nó đẹp. Rồi mình rắc lên trên cà rốt, thịt, giá, rau chân vịt, bí ngòi và nấm luôn. Và đừng có quên cái nước sốt nha. Có nước sốt này thì làm cho cái cơm trộn này nó đặc biệt hơn rất là nhiều. Khi ăn thì mình chan cái nước sốt lên, và tùy cái khẩu vị của mình mình có thể chan ít hay là nhiều. Với 1 phần cơm như vậy thì Diễm thấy mình chan 2 muỗng canh. Nếu mà mình thích ẩm thực Hàn Quốc thì Diễm nghĩ chắc chắn mình sẽ thích cái món cơm trộn này. Diễm mà đi nhà hàng Hàn Quốc thì nhà Diễm lúc nào cũng kêu, tại vì có nhiều rau cải ăn cũng ngon nữa. Nếu nhà mình có bé nhỏ mà không có thích ăn rau thì mình hãy thử món này nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.